Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 46, sau khi đi tới đón Tử Hân trở về, La Phong trong chiếc chiến cơ của mình, cậu ấy đã đưa Tử Hân đến một nơi cách xa nơi mọi người sinh sống. Tại đây, trong khung cảnh tuyệt đẹp, một màn tỏ tình vô cùng lãng mạn đã diễn ra. Và cuối cùng, La Phong đã thành công và nhận được một cái gật đầu của Tử Hân. Trong khoảnh khắc vô cùng lãng mạn, từ trên môi của La Phong, một nụ hôn ngọt ngào và nồng cháy cũng được anh ấy trao cho người mình yêu. Và cứ thế, hai người bạn trẻ trải qua một đêm vô cùng vui vẻ và hạnh phúc. Cũng trong lúc đó, ở tại Giang Nam, một vật thể lạ đã bay từ bên ngoài không gian và lao thẳng xuống biển sâu và ngủ yên ở đó. Trở lại với La Phong, sau khi cùng Tử Hân trở về, cậu ấy vô cùng hạnh phúc. Tuy vậy, rất nhanh La Phong đã quay lại với việc luyện tập. Trong phòng thí luyện của mình, La Phong vẫn đang miệt mài để luyện bước đầu thứ 3. Lúc này, 13 lưỡi đao đang nhanh chóng xoay tròn quanh thân thể của cậu ấy. Tuy vậy, sau khi kết thúc việc thí luyện, kết quả đạt được vẫn không được như mong muốn. Vì vậy mà La Phong vẫn cảm thấy có chút không vui. Và ngay khi lúc luyện tập xong và trở ra bên ngoài, một chiếc chiến cơ đã đi tới. Từ trong chiến cơ đi ra, 3 người mặc trang phục quân đội và rất nhanh, quán trưởng Ô Thông đã dẫn họ đến gặp La Phong. Sau đó, khi trao đổi một hồi, cuối cùng những người kia cũng đề xuất với La Phong một việc, đó chính là bảo vệ an nguy cho lục địa trước sự tấn công của quái thú tới từ Hải Dương. Và đáp lại yêu cầu này, với ước muốn bảo vệ người dân trên khắp địa cầu, La Phong cũng không chậm trễ mà liền đồng ý. Sau đó, cũng nhờ có sự đồng ý giúp đỡ này, La Phong đã được thêm vào hàng ngũ trong quân đội. Không chỉ vậy, anh ấy còn được phong quân hàm và trở thành thiếu tướng lục quân nắm trong tay 30 thân vệ. Vài ngày sau, trước ngày võ quán cực hạn tổ chức tiệc chào mừng, ở tại căn phòng của mình, gọi điện cho Tử Hân, hai người trò chuyện cùng nhau vô cùng vui vẻ. Lúc này, Tử Hân khoe với La Phong, mình đã chuẩn bị một bộ váy rất đẹp để đi tới buổi tiệc vào ngày mai. Còn La Phong, cậu ấy cũng rất hào hứng, bữa tiệc sắp tới đây chính là để chào mừng tân nhậm giám sát xứ ở Tổng hội võ quán cực hạn. Tuy vậy, đang trong khi hai người nói chuyện rất vui vẻ, thì La Phong đột nhiên nhận được một tin nhắn từ phía võ quán gửi tới. Khi mở nó ra, La Phong nhìn thấy mốc thời gian cùng địa điểm mà mình và đồng đội tập hợp để cùng nhau đi tới khu di tích Văn Minh Cổ. Lúc này đây, La Phong có chút không vui, anh ấy cũng không hiểu sao quán chủ lại sắp xếp trong thời gian này. Tuy vậy, La Phong cuối cùng vẫn đồng ý sẽ đi tới khu di tích cùng với đồng đội của mình. Gọi lại cho Tử Hân, La Phong cùng cô ấy lại tiếp tục trò chuyện cùng nhau vô cùng vui vẻ. Thời gian qua đi rất nhanh, buổi tiệc chào mừng cũng tới. Tử Hân trong một chiếc váy lộng lẫy, cô ấy rất nhanh đã khiến La Phong bị hấp hồn. Mau chóng đón Tử Hân lên xe, hai người chỉ trong thoáng chốc cũng đã tới nơi. Từ trên xe đi xuống, bước trên thảm đỏ chạy dài, La Phong trong bộ vest mảnh bao, còn Tử Hân với chiếc váy lộng lẫy, hai người rất nhanh đã trở thành tâm điểm thu hút mọi sự chú ý tại đây. Lúc này, ở bên trong buổi tiệc, âm nhạc lan ra khắp mọi nơi trong đại sảnh. Những người phục vụ cũng nối đuôi nhau, đưa rượu ngon và thức ăn tới. Những nhân vật nổi tiếng khắp nơi cũng không ngừng trò chuyện với nhau rất vui vẻ. Tuy vậy, chỉ sau một lát vui vẻ, không khí lại bắt đầu trở nên ngột ngạt. Điều này cũng bởi vì sự xuất hiện của lôi điện vũ quán. Thế nhưng rất nhanh chóng, với uy thế cùng địa vị và sức mạnh của mình, La Phong rất nhanh đã đưa mọi thứ trở lại với bầu không khí dễ chịu vốn có. Và cứ thế, bữa tiệc của La Phong diễn ra rất tốt đẹp. Tuy nhiên, đang trong lúc bữa tiệc diễn ra, một cuộc điện thoại từ phía quân đội đã gọi tới. Lúc này, tập đoàn quái thú tới từ Hải Vực đã phát động chiến đấu với quân dự bị khu tiền tuyến rồi. Sự tiếp sóng âm mà chúng phát ra, đây chính là sóng thú cấp 1. Ngay tới đây, tất cả đều giật mình. Phải nhớ rằng, trong trận chiến khi trước, chiến thần Lục Cương cũng đã bỏ mạng bởi sóng thú cấp 1. Bởi vậy, uy lực cùng sức mạnh của lần tấn công này hiển nhiên không thể coi thường. Và ngay lập tức, vị chỉ huy trong quân đội kia cũng ngay lập tức trở về căn cứ. Trước khi rời đi, ông cũng nhờ hai vị giám sát xứ của cực hạn vũ quán và lôi điện vũ quán vào thời khắc quyết định rất mong sự giúp đỡ tới từ hai người họ. Và với sức mạnh và uy thế của hai người đứng đầu võ quán, rất nhanh giám sát xứ lôi điện vũ quán Lôi Mãnh cùng La Phong rất nhanh đã đi tới nơi xuất hiện quái thú. Lúc này, ở tại một nơi cách đó rất xa, tập đoàn quái thú đã rất nhanh tràn vào lục địa và phát động tấn công. Một khung cảnh hoang tàn trong phút chốc đã được hiện ra. Để chống lại đám quái thú đông đảo kia, rất nhanh tất cả mọi người đã đi tới vị trí chiến đấu của mình. Đến đây thì hết tập 47 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.